Hello hello, chào mừng mọi người quay trở lại với những câu chuyện của Mini Story. Ở câu chuyện lần này thì mình xin tiết lộ trước background của điểm đến. Nơi chúng ta đang tới là thung lũng Yeongnam, nằm trong dãy núi Chunsaikon thuộc dãy Kudavansaikon của sa mạc Gobi. Hai bên sườn có chiều cao khá khiêm tốn, nhưng toàn bộ thung lũng thì nằm ở 2.500m trên mực nước biển. Ở độ cao này thì nó là em họ xa của đỉnh Phan Xipang Việt Nam và là chú họ của đỉnh núi Bukhansan Hàn Quốc sau nhà mình. Cao ở Yeongnam thì cũng thường ở Mông Cổ thôi, vì độ cao trung bình của đất nước này đã ở tầm 1.580m, nên là hầu như ngóc ngách nào của Mông Cổ cũng được mùa đông gõ cửa cả. Có nơi nó ở lại lâu đến nỗi để lại nguyên một con suối băng ở cả giữa mùa hè. Bất kể việc nơi đó nằm giữa sa mạc Gobi, nơi có lượng mưa cực kỳ ít, và đó là thung lũng này. Con suối có độ dày lên đến vài mét và trải dài vài km vào cuối mùa đông. Khá lâu trước đây thì con suối này đóng băng quanh năm, nhưng bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu mà hiện nay vào mùa hè, băng chỉ còn đóng ở những góc râm mát của thung lũng. Giờ lại là cuối hè nên tí vào thung lũng thì chỉ có thấy tôi thôi. Càng đi sâu vào sẽ càng thấy nhiệt độ thấp hơn bình thường. Người ta truyền tai nhau nó đủ thấp để trước đây có một đơn vị quân đội Xô Viết từng sử dụng thung lũng này như một loại tủ đông để bảo quản và dự trữ thịt từ mùa thu đến mùa hè, và người ta còn truyền tai liệu đây có phải là thung lũng trong tiểu thuyết Tử thư Tây Hạ. Đó là một thung lũng bí hiểm chứa đầy nước và sương mù nằm trên cung đường tới nước Tây Hạ, cũng chính là nằm trên cung đường này. Thung lũng được nhắc đến trong sách đã khiến nhiều binh lính Mông Cổ bỏ mạng, từ đó kìm hãm cuộc tiến đánh Tây Hạ của Thành Ca Từ Hãn. Nhưng đó chỉ là thuyết âm mưu, còn sự thật thì mình không nằm vùng nên không biết. Giờ thì tụi mình tới rồi. Sau bãi đỗ xe, nơi tập trung một đàn ngựa là điểm đầu của thung lũng. Để đến điểm cuối cùng thì bạn phải đi xuyên qua 8 km hẻm núi, cũng là phía bên kia của ngọn núi. Để tiết kiệm năng lượng bằng 4 bữa cơm thì tôi đã cùng đồng bọn theo anh đẹp trai này ra thuê ngựa. Dự là chạy 1,5 cây ở khúc vào hẻm núi, còn lại thì lấy 2 cẳng chân ra xài. Hắc mã hoàng tử thì chọn cao bồi không biết cưỡi ngựa, bạch mã công chúa thì chọn tôi. 왜? 왼쪽이란 말이야? Ủa là sao ta? Hóa ra là vị trí an toàn nhất khi đứng với ngựa là khúc giữa vai và đầu ở bên trái. Bởi vì phần lớn các con ngựa được huấn luyện đã được cưỡi và đeo yên từ phía bên trái. Tuy nhiên cái việc huấn luyện cả bên phải thì cũng được xem là cần thiết để trong trường hợp khẩn cấp, khi mà người cưỡi xuống ngựa từ bên phải thì ngựa sẽ không bị giật mình và hất hay là đá họ. Và việc cho ngựa làm quen với bên phải cũng khá là thuận tiện để chăm sóc sức khỏe nè, làm neo và làm đầu cho ngựa. Giá thuê ngựa ở Yeongnam dao động ở mức 6 đô, tầm 20.000 Turkic một người. Tính trên cả tiền thuê ngựa và người dắt ngựa nữa. Mình với em mình toàn thì đã có Ukna và Bayard dẫn đường, nên ngựa thì chỉ tốn có một nửa. Chỗ này có vẻ quen quen ha. Đúng rồi đó, tôi đang ở Thụy Sĩ của châu Á, một Thụy Sĩ hoang dã cực kỳ. Ngay trong hẻm núi này, nhiều loài động vật hoang dã sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng bạn. Một trong số đó có loài kền kền của thế giới cổ đại, Lammergeier, được gọi là Yol trong tiếng Mông Cổ, cũng là âm tiết trong Yeongnam, nghĩa là thung lũng miệng kền kền. Lammergeier là loài chim ăn thịt lớn nhất Mông Cổ, cũng là kẻ đang đưa bạn vào tầm ngắm. Đùa với loại thịt hai chân còn sống, biết đấm, thì thường không có hấp dẫn với kền kền lắm. Kền kền đã có dịp debut trong channel của tôi, ở cái thời tôi cho cái video đậu on air rồi biến mất 6 năm. Trong đó nhân vật này được xuất hiện dưới vai trò sứ giả đưa người đã khuất lên trời bằng cách những mẫu khu mình và bay đi. Dành cho những ai tò mò về tục thiên tán thì tôi sẽ để link ở phần mô tả và cuối video. Ở thung lũng Yeongnam, ngoài kền kền ra thì còn có những loài động vật quý hiếm khác, chẳng hạn như là chim tuyết Altai hay là động vật hoang dã như báo tuyết, cáo. Mà mấy nhỏ này thì hơi nhát nên chỉ có lấp ló sau mấy vách đá gốc đứng thôi. Đây là cái con suối băng mà mình nói ban đầu đó.
giờ thì như kem chảy thành nước. À, thêm một fact nữa. Các nhà khảo cổ phát hiện được nhiều bộ xương khủng long có niên đại hơn 70 triệu năm ở thung lũng này. Ở chỗ bằng phẳng như tập trước thì không nói. Còn đây là cái thung lũng gồ ghề, sâu hẹp. Tụi nó vào đây chơi trốn tìm hay dồn nhau vào đứng lộn hay gì? Không hiểu nổi. Lạ một cái, trên đường ra vào hẻm núi thì thi thoảng lại có một tiểu thương bán đồ thủ công. Nói lạ là tại vì thung lũng này có rất ít khách lai vãng, không rõ nguồn thu nhập từ đó có đủ để họ trang trải cho cuộc sống không, nhưng có thể là mình lo thừa. Bởi đối với cuộc sống du mục, thứ chính yếu nuôi sống cái miệng, không phải là tiền. Vấn đề sống còn này thường được giải quyết nếu họ đã có đàn dê hay là đàn ngựa để chăn thả và ăn thịt. Còn tiền thì để đó cả năm, có khi cũng không xài được đồng nào. Vậy nên ai nói thành các tư hãng chủ tâm giấu mộ của chính mình để phòng kẻ đào mộ lấy đi vàng bạc thì có thể oan cho cả hai lắm nha. Vì vàng bạc không có giá trị kinh tế ở thời đại đó tại vùng đất này đâu. Đời sống trên hoang mạc khiến người ta ít chú trọng vật chất hơn. Và khái niệm giàu ở đây vì thế cũng lạ hơn nhiều nơi khác. Mình có cô bạn Việt Nam yêu anh Mông Cổ. Có đợt thấy bạn mình đắn đo chuyện tương lai thì anh ấy bảo là lo gì đâu, nhà anh có tận nghìn con dê con ngựa. Chị vừa tức vừa buồn cười, lấy tôi về bắt tôi đi chăn dê. Anh người yêu phải giải thích là ở Mông Cổ sở hữu tận nghìn con là giàu đó. Ừ ha, bao nhiêu tiền mặt để đổi một cái sở thú. 근데 왜 나 아무것도 안 느끼지? 원래 그렇게 높으면은 숨 쉬는 게 힘들잖아. 그렇지 않아? 근데 나는 괜찮은데? 나는. Thế rồi tụi mình đến đây dựng trại, một nơi không có bóng người. Nhờ tụi nhỏ mang theo đồ nghề mà hai đứa lớn đỡ tốn mấy đêm tiền trọ. Chị tới chạy lui lắp ráp để tối được nằm khách sạn ngàn sao nè. Tụi tôi đang tổ chức party bằng các thứ 2K1 Daiso thay từ hàng sang. 그렇구나. 몰랐지. Đứa nào cũng phòng mang trợn má. Rồi đây nữa, nhìn có giống phòng em bé không chứ? Bên ngoài thì sáng trưng vậy đó, còn bên trong thì nấu nướng bằng hai con mắt sắp đuôi. 4 đứa thuộc hệ ăn thịt nhưng đi chơi kiểu tu hành. Chén ăn xong lấy giấy chùi, vì phải để dành nước để uống và rửa mặt. Ôi, kiểu Mông Cổ đắc đạo.